Chào cả nhà nha. Hôm nay mình chia sẻ với anh em một chút về quá trình thi công cốt thép của móng nhà xưởng. Ở đây mình có móng nhà xưởng có kích thước là chiều ngang là 1m8 và chiều dài là 2m2. Phần cao của chân móng là 25 phân và phần vát của chân móng là 25 phân. Phần cổ trụ cao 1,5 m tính từ đáy móng. Đây là thép cổ trụ, có đai là phi 8 A100, phi 8 A100. Ở đây trong quá trình thi công nó có độ xê dịch A100, 101, 102. Sắt cổ trụ này xài phi 18 là 8 cây phi 18. Có bẻ mỏ tại chân trụ, điểm tiếp xúc với giữa thép cổ trụ và thép phỉ. Thép phỉ này là phi 10 A150. Phi 10 A150. Trong quá trình thi công thì nó có độ xì dịch. Chiều cao của chân trụ này là 1,5 m. Hiện tại các chị đang buộc thép đai vào trong thép trụ. Trên phần trụ này sẽ có 4 bu lông để định vị vào trong chân trụ của nhà xưởng. Đây là khung kèo nhà xưởng. Đây là một khung kèo nhà xưởng được tháo rời từ một khung nhà xưởng cũ. Tuy nhiên là cũ nhưng mà về kết cấu thì vẫn đảm bảo khả năng chịu lực. Sau khi tháo rời thì sẽ có công tác sơn chống rỉ để đảm bảo độ bền vật liệu. Đây là quá trình thi công, gia công và lắp dựng cốt thép, phần cổ trụ và phần đan vỉ cốt thép, phần đáy móng. Phần thép đai thì bên mình đã gửi cho một đơn vị gia công sẵn và chỉ chuyển đến công trường. Ở vị trí này thì mình còn bố trí một đà kiềng rộng 30, cao 50 liên kết giữa các cổ trụ với nhau, nhằm mục đích là tăng cái sự ổn định và khi các cấu kiện làm việc sẽ đồng bộ. Ngoài ra thì chống lại các chuyển vị cục bộ do sự lún lệch không đều. Đây là phần hố móng mà sau khi đã được đào bằng xe cơ giới, anh em công nhân đã sửa tay thủ công lại cho đảm bảo kích thước đúng theo thiết kế và nền móng được bằng phẳng. Và tiếp theo là rải một lớp đá làm lót. Sau khi rải đá làm lót cũng làm bằng phẳng và rải một lớp bạc để thả vỉ sắt lên. Ở đây mình bỏ qua bước đổ bê tông lót, bởi vì bê tông lót thì trên là có đá cho nên là sẽ không cần thiết làm lót nữa mà sẽ đổ bê tông trực tiếp luôn. Đối với những nền đất tự nhiên đỏ ba gian như thế này thì rất tốt. Khi đào lên thì cái phần đất mà chưa được đào là đất rất chặt. Các bạn có thấy trên hình ảnh là những thớ đất, ngoài ra có lẫn vào phần đá nữa, nên là lớp đất này là lớp đất tốt. Do đó cái việc làm
phẳng bề mặt và đổ bê tông trực tiếp lên thì sẽ giúp tiết kiệm được thời gian và đẩy nhanh được tiến độ. Việc bỏ qua đổ một lớp bê tông lót sẽ không ảnh hưởng nhiều đến sự làm việc của cấu kiện về sau. Song song với việc đào móng thì việc kiểm tra cốt cao độ được thực hiện thường xuyên. Sau mỗi lần anh em chỉnh sửa xong cốt đáy móng thì bên mình sử dụng máy thủy bình để quét cao độ và kiểm tra cao độ của đáy móng. Bên mình sử dụng xe cơ giới để giảm được giờ công lao động thủ công, tăng hiệu quả trong công tác thi công, đẩy nhanh được tiến độ nhanh hơn và an toàn hơn. Đây là phần dãy các hố móng mà mình sẽ thi công trước, bao gồm 6 hố móng được định vị tim trục bằng giáo sơn và bằng vạch vôi như thế này. Việc này giúp cho lái máy xác định được các vị trí chính xác hơn và đào các kích thước sẽ không bị sai lệch nhiều. Hệ cung kèo nhà xưởng này có khẩu độ rộng là 15m và dài là khoảng 36m. Diện tích là rơi vào tầm khoảng 540m². Chiều cao của cột này là 5m7 gần 6m. Khẩu độ của một khung kèo là 15m rộng và giữa khung này với khung kia tính theo tim là 6m1. Đây là 4 bu lông của một chân trụ điển hình. 4 bu lông này sẽ liên kết vào trong chân trụ mà đang thi công đằng kia. Hiện công ty mình đang xây dựng khu tổ hợp văn phòng, nhà ở công nhân viên và một nhà xưởng làm nơi sửa chữa, gara, một khu rửa xe. Xe này là xe ben và xe đầu kéo. Ngoài ra thì có một nhà ăn tập thể và một khu nghỉ ngơi dành riêng cho cán bộ, nhân viên. Khu nhà trọ này 8 phòng dành cho công nhân, phòng 4 người. Như vậy là mình đã giới thiệu cho các bạn sơ bộ về một nhà xưởng và quá trình thi công đáy móng, hố móng, thép trụ, thép vỉ, thép đáy móng, thép đai và các cái thông tin sơ bộ. Các bạn nếu có thắc mắc gì hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nhé.